Xin chào các bạn! Với sự phát triển của mạng xã hội, chắc hẳn các bạn đã từng nhìn thấy nhiều hành động đáng sợ của người nước ngoài. Thế nhưng nếu so với người Việt Nam, thì những hành động đó chẳng có số má gì cả. Trời ơi! Nếu chưa tin và muốn biết những hành động của người Việt đáng sợ như thế nào, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video 45 hành động của người Việt mà thế giới cũng không thể giải thích. Rồi, tới công chuyện này. Cô gái mượn điện thoại của người đàn ông để tìm điện thoại mình làm rớt. Nhưng sau khi cầm điện thoại, cô gái biến mất không lời từ biệt, khiến người đàn ông chỉ biết đứng la thất thanh. Bác có điện thoại không cho con gọi lại con lừa đấy. Con gọi máy con. Rồi mày xong rồi. Cô gái đi làm mang theo thú cưng, nhưng khi mọi người nhìn kỹ lại thì sởn cả da gà. Ui giời ơi! Vậy là cưng dữ chưa các bạn? Chơi trò bịt mắt đập đồ, trong khi một cô nàng thì như đang đánh nhau, còn cô khác lại làm mọi người tưởng đang coi trực tiếp Tây Du Ký. Ai cũng nghĩ chỉ phụ nữ mới tám chuyện bất chấp thời gian và địa điểm, nhưng hai người đàn ông này đã làm cho mọi người phải suy nghĩ lại. Thay vì xuống xe mở cổng, người đàn ông đi xe máy đã có màn ra khỏi nhà theo cách không ai dám bắt trước. Thông minh lắm. Nhân ngày rằm, người phụ nữ mua cá định phóng xanh từ từ, nhưng lỡ tay làm rớt luôn nguyên bọc cá. Vậy là phóng xanh dữ chưa các bạn? Đi chơi trò ghép gấu bông, không hiểu cô bé tại sao lại quỳ lạy máy gấp gấu bông. Dù đã làm mọi cách, cô vẫn không thể gấp được thú bông. Đi tiếp người dân dập lửa ngoài ruộng lúa, nhưng hai anh công an chạy xe kiểu này rồi bao giờ mới tới chỗ đây?
Chỉ trong chớp mắt, người phụ nữ trộm miếng thịt heo giấu vào trong áo khoác rồi bỏ đi, mà không có lấy một động tác thừa. Trời, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Diễn biến khác, cũng tại sạp thịt heo bất ổn này, người phụ nữ bán thịt đã phải ngơ ngác khi hai thanh niên bất ngờ chạy xe máy đến, cướp mất miếng thịt ngay trên kệ. Nhìn thấy chiếc xe trộn bê tông sắp lật, chàng trai đã chạy đến kéo nó lên, như cách mà các siêu anh hùng thường làm trong mấy bộ phim viễn tưởng. Đi cắm trại trên hồ, kỳ lạ là dù không có sóng, nhưng cái lều trại nó lại dao động như gặp sóng thần vậy. Có bạn nào biết lý do? Comment cho mọi người biết nhé! Tính đi qua cồn ăn đám giỗ, nhưng do cầu chưa xây xong nên người đàn ông đã có cách qua cầu khiến cả thế giới phải khiếp sợ. Vậy nha, bây giờ anh điều cho chú xem này, anh chỉ làm một lần duy nhất để chú xem này, đẳng cấp bao nhiêu à? Vậy chứ. Một nhóm người đang ngồi nhậu trong quán thì bất ngờ một chiếc xe tải lao thẳng vào. May mắn là hướng xe tải không có ai ngồi, nếu có thì chết toang. Thấy một người tàn tật đang đi ăn xin, người đàn ông đi xe máy liền dừng lại và kêu người ăn xin đứng lên. Điều ngạc nhiên là anh ăn xin rất nghe lời, đứng lên và rời đi. Đây, tao nói mày nhiêu lần rồi. Nói mày nhiêu lần rồi. Đứng lên. Bị đứng lên. Thay vì đợi mở cổng, cô gái quyết định leo qua hàng rào cho nhanh. Nhưng nhanh đâu không thấy, chỉ thấy bị treo luôn lên hàng rào. Rồi sao xuống được đây các bạn? Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Thôi hết rồi. Tao lấy mày cả đón. Chẳng những ăn mặc giống như Bồ Tát trong phim, cô gái này còn liên tục có những hành động khiến nhiều người không thể giải thích được. Đi chơi về khuya, chàng trai chẳng còn xuống xe mở cửa mà điều khiển luôn xe máy tốc biến qua cổng. Vào nhà nhanh như một cơn gió, khiến ai nhìn thấy cũng sững sờ. Ủa? Gì vậy?
Ủa gì vậy? Thay vì cầm danh sách gọi tên hay kêu theo số thứ tự học sinh lên trả bài, thầy giáo này lại dùng cách quay số lô tô, khiến đám học trò cười không khép được miệng. Không biết người đặt vali nhà ở đâu, mà sao nhìn phương thức shipper giao hàng đáng sợ quá các bạn à. Cô gái chạy xe đi phố và mang theo đồ chơi trên lưng. Nhưng nếu nhìn kỹ, hẳn các bạn nam phải rẽ ngang. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Diễn biến khác, cô gái này cũng gây hoang mang cho người đi đường khi trên cặp đeo theo thanh kiếm. Theo các bạn, cô gái đem theo kiếm để làm gì? Comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận nhé. Quen đi massage, nhưng lại là lần đầu tiên đi gội đầu ở tiệm, nên chàng trai đã nằm úp mặt, khiến cô nhân viên không đỡ kịp. Các chàng trai thuê phòng karaoke nhưng lại không hát hò mà ngồi nghe tin bão. Có lẽ các anh đang nghe xem liệu bão tới nhà mình sẽ là cấp mấy và ảnh hưởng ra sao. Nước biển lạnh sẽ làm cho cường độ bão yếu đi đáng kể. Đến chiều nay, khi bão còn cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng hơn 600 km về phía đông đông bắc, cường độ bão giảm còn cấp 12 giờ. Ai cũng nghĩ chàng trai đang tập trung câu cá, nhưng thực tế anh ấy thích câu gà hơn. Rồi, mày xong rồi. Nhìn cách cô ấy điều khiển xe lên lề, hẳn nhiều người đã hoang mang và thắc mắc liệu ai đã can đảm cấp banh cho cô gái. Niệm luôn rồi. Đang ngồi tĩnh tâm trong chùa, nhưng khi tiếng chuông bất ngờ vang lên, hai cô gái vẫn không khỏi giật mình. Vậy là tâm tình dữ chưa các bạn? Rõ ràng cô bé ôm gói hàng đứng đó. Không hiểu vì sao anh chàng shipper lại cứ vô tư đứng bấm điện thoại, cứ như cô bé là người vô hình.
Diễn biến khác, anh chàng shipper này không biết tính giao hàng ở đâu mà lại có pha leo tường đáng sợ đến vậy. Thấy cô gái đi xe máy bị ngứa lưng mà không có cách nào gãi được, cô gái trên xe ô tô liền đi xuống và gãi giúp tận tình. Cái gì vậy bà nội? Không biết điều gì trong điện thoại đã hấp dẫn chàng trai, khiến anh mải mê xem, đến nỗi chiếc xe của mình bị lấy mất lúc nào không biết. Thầy giáo đang giảng bài cho cả lớp thì bất ngờ một con bò không biết từ đâu chạy vào. Thế là cả lớp như ong vỡ tổ. Bạn tin vào chuyện tâm linh không? Nếu không thì giải thích giúp mình. Vì sao trời không gió, những cái vọng khác cũng nằm im, nhưng cái vọng này lại cứ lắc lư như có ai đó đang đưa vậy? Dù không phải là một dancer chuyên nghiệp, nhưng điệu nhảy của chàng trai khiến ai cũng thán phục. Thanh niên đi xe máy, lúc đi hối hả, lúc về hối hận. Video được người đi đường chia sẻ cho thấy một chiếc ô tô đang chạy trên đường, nhưng trông nó đáng sợ quá. Người đàn ông đi bộ lù lù trên đường, chẳng biết mắt mũi tài xế xe tải nhìn kiểu gì mà lại chạy sát vào gây va chạm. May mắn người đàn ông không gặp tai nạn. Trái với cảnh tượng mọi người đang ngồi hóng mát buổi chiều rất yên bình, chàng trai lại khuấy động không gian với các động tác uốn éo mướt mượt mượt. Khu phố này đã khiến cộng đồng mạng không thể giải thích được, vì chỉ thấy đàn ông làm hết công việc nhà, từ giặt phơi đồ, rửa chén bát đến quét sân. Bạn nào thích sống ở khu này thì comment cho mình biết nhé. Hành động nào của người Việt Nam làm bạn khó tin và khó giải thích nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại!